Chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh channel của mình. Và như đã hứa, trong video này mình sẽ hướng dẫn mọi người về cách mà mình đã tạo ra được một bài digital note. Xin lỗi vì mình đã trễ hẹn không ra video vào tuần trước, nhưng mình mong video này sẽ giúp mọi người có thể tạo ra được những bài note đẹp nha. Bút cảm ứng mình sử dụng trong video này là bút của Kojudo. Mình không chắc là mình đọc đúng tên bút nhưng mình đã từng unbox trong một vlog về online study. Đến thời điểm hiện tại mình khá hài lòng với chất lượng của bút, với cả bút này cũng có thể thay thế ngòi được á. Mọi người chỉ cần chạm vào đầu bút cho đèn xanh sáng lên và có thể sử dụng mà không cần phải kết nối Bluetooth. Bút có thiết kế khá giống với Apple Pencil Gen 2, nhưng dòng mình mua thì không hỗ trợ lực nhấn nên không thể nào viết thanh đậm được. Nếu như bạn sử dụng iPad và có những app vẽ chuyên dụng thì có thể tham khảo những dòng bút cao cấp hơn nha. Bút không có grip thì sử dụng hơi trơn nên mình đã tận dụng phần đệm cao su của bút gel cũ, dùng tạm thì mình thấy vẫn rất ổn. Mình sử dụng IBIS Pen X để mà viết những tiêu đề cũng như là vẽ những chi tiết phụ. Mình không phải là một người quá rành về vẽ digital cho nên là mình chỉ chia sẻ những điều mình biết thôi. Size giấy thì mình sẽ chọn size A4. Và ngòi bút của mình sử dụng là bút dạ mềm. Đầu tiên sẽ là phông chữ Monolite cho nên là mình sẽ chỉnh size bút về 10. Mở thước thẳng lên và vẽ theo. Bước này giúp tụi mình canh hàng để viết không bị lệch. Sau đó là tạo layer thứ hai để viết lên. Xóa layer đầu tiên sau khi đã viết xong và chỉnh lại cho ngay ngắn. Khóa alpha để tô màu cho chữ. Việc khóa alpha sẽ giúp cho bạn tô màu không bị lem ra ngoài nè. Mình thích chữ ombre cho nên sẽ tô thêm 2 lớp màu đậm dần. Để blend 3 màu lại với nhau, mình sử dụng công cụ tạo vết. Nhớ là vẫn khóa alpha nha. Và mọi người chỉ việc kéo lên kéo xuống sao cho màu nó hòa trộn lại vừa ý thì thôi. Để tăng sự màu mè thì mình tiếp tục tạo lớp bản sao. Mình tô đen lớp bên dưới, rồi di chuyển lớp đó sang bên phải hoặc bên trái để tạo shadow. Mình thì tạo shadow tới 2 lớp lận là màu trắng và màu đen. Mọi người có thể dừng lại ở bước này được rồi nhưng mà mình lại muốn độ bóng thêm cho chữ. Chỉnh nét bút nhỏ lại và dùng màu trắng để vẽ lên. Để hoàn thành thì mình sẽ ghi tên tác giả, tiếp tục dùng thước kẻ thẳng để canh hàng. Nếu mọi người muốn trang trí thêm thì cứ trang trí theo ý thích. Vẽ hình thể hiện nội dung bài học ở đây cũng được, nhưng mà mình chỉ đóng khung thôi. Sau khi hoàn thành tất cả các bước, tụi mình sẽ lưu lại dưới dạng nền trong suốt. Mình sẽ làm tương tự với các tiêu đề khác. Theo mình được biết thì ứng dụng này không có bút viết thanh đậm để viết calligraphy, nên mình sẽ viết theo dạng false calligraphy và tô màu vào ô trống thôi. Nếu bạn có Procreate thì có thể sử dụng để viết calligraphy dễ hơn. Nếu mọi người thấy bút này hơi khó thì chờ mình một tí, mình sẽ hướng dẫn mọi người cách tạo ra một chữ calligraphy nhanh mà vẫn đẹp luôn. Thêm layer mới khi mọi người muốn vẽ thêm chi tiết nào đó để tẩy đi không bị ảnh hưởng đến layer trước.
Về phần tiêu đề phụ, mình dùng công cụ tạo văn bản và chọn phông chữ mình mong muốn. Mình thường xuyên tìm phông chữ tại DaFont và trang web này có rất nhiều phông chữ theo nhiều style khác nhau để mọi người tha hồ lựa chọn luôn. Sau khi tìm được phông chữ ưng ý thì tụi mình chỉ việc nhấn vào download và app sẽ có thêm phông chữ cho mọi người. Những phông chữ này không hỗ trợ tiếng Việt, nên nếu mọi người viết tiếng Việt sẽ bị lỗi font. Mọi người cứ viết không dấu và tạo layer khác để thêm dấu vào thôi. Mọi người nhìn nét chữ của phông chữ đã chọn như thế nào thì cứ viết dấu sao cho vừa ý là được. Mình sẽ tiếp tục áp dụng cách này để tạo phông chữ cho tiêu đề, nhưng phông chữ từ văn bản thì mình không thể nào tô màu hay là blend màu được. Vì vậy cho nên sau khi mà mình viết xong mình sẽ lưu lại và thêm vào trang vẽ khác dưới dạng hình ảnh. Và bây giờ tụi mình đã có thể làm tương tự những bước phía trên. Cách này khá nhanh mà phông chữ vẫn rất đều và đẹp luôn. App mình sử dụng để take note là Metamoji Notelight. Bản này thì không mất phí và vừa đủ với nhu cầu của mình nên mình cũng không cần phải mua bản trả phí. Bạn có thể lên Google search tên app. Nếu sử dụng điện thoại, iPad, tablet có thể tải qua CH Play hoặc là App Store. Còn nếu sử dụng máy tính thì mọi người có thể tải từ Google Store hoặc là Microsoft Store. App này cho mình chọn khá nhiều loại giấy như là loại dot, rich, line, giấy trắng, monthly layout và cả checklist nữa. Ngoài ra bạn cũng có thể thêm template tùy ý, nhưng mình thường chọn giấy rich. Sau đó vào phần paper, change paper size để chuyển size giấy sang định dạng A4, áp dụng cho tất cả các trang để không phải chỉnh lại khi tạo trang mới. Phần note setting, mọi người có thể thay đổi tiêu đề cho bài note, thêm header hoặc là footer, giống như trong Word vậy đó. Mọi người cũng có thể thêm cover page nếu thích nha. Text Unit Style là để chỉnh phông chữ, có khá nhiều tùy chọn cho mọi người nên nếu có thời gian mọi người cứ tham khảo qua nha. Lưu ý một chút thì ở app điện thoại sẽ không thể chọn được phông chữ nên chỉ có một phông chữ duy nhất thôi, nhưng bù lại thì tụi mình có thể pha màu theo ý thích. Và mọi người nhớ tắt phần Show Shadow on Text Unit để không hiện khung sau khi gõ văn bản nha.
Gõ text, phóng to, thu nhỏ, di chuyển vùng đã chọn. Bút viết có hai dạng, thường mình sẽ sử dụng dạng Solid, Ink Color là để chọn màu bút, Opacity chỉnh độ đậm nhạt của bút và cuối cùng là Thickness là độ dày của nét chữ. Calligraphy Pen dùng để viết những phông chữ như là Italic và Gothic thì khá là đẹp, nhưng mà Processing thì không thể nào viết được. Mình thích dùng giấy Rich vì dòng kẻ khá nhạt, nhưng mọi người cũng có thể chỉnh sang dot. Dùng làm highlight thì tụi mình nên giảm opacity xuống còn 50. Center back để phần chữ phía trên được nổi bật hơn. Nếu highlight bị dài, tụi mình có thể chủ động kéo vào hoặc dùng gôm để xóa đi. App này không thể giữ nét vẽ để đường highlight được thẳng, nên mình có một tips là mọi người sẽ sử dụng hai ngón tay và chạm vào cùng một lúc để tạo ra được một đường gã thẳng, sau đó xoay chỉnh sao cho phù hợp nha. Mình sẽ bắt đầu tạo một bài nốt mới, vẫn chỉnh giấy sang size A4. Add photo vào, chọn tiêu đề vừa viết, edit image để crop lại cho gọn. Ở đây mọi người cũng có thể chỉnh opacity nếu thích. Mục đích của việc lưu dưới dạng nền trong suốt là chữ sẽ nhìn tịt vào giấy và đẹp hơn. Do tiêu đề này khá to nên mình sẽ đưa sang một góc trái, sau đó sẽ chỉnh màu highlight sao cho gần giống với màu tiêu đề. Mình thường chia đôi giấy để có nhiều diện tích trình bày hơn. Mọi người cũng có thể dùng bút để viết bài, nhưng mình viết không đẹp lắm nên chỉ test cho mọi người xem thôi. Rồi mình sẽ tạo trang tiếp theo, làm tương tự với các bài nốt khác nha. Các bạn hỏi vì sao mình lại sử dụng app này thay vì các app take note chuyên nghiệp khác. Vì mình sử dụng thiết bị Android và ứng dụng này có cả trên Android và iOS. Mình cũng đã sử dụng được 2 năm rồi nên thao tác cũng cảm giác quen và nhanh hơn. Để thêm những phụ đề mình cũng là add photo và crop lại, nhưng phụ đề mình sẽ thường dùng cho nhiều bài nốt nên sẽ chọn register item. Và phần phụ đề sẽ được xuất hiện trong mục My Items. Ngoài ra trong app cũng có sẵn một số items nữa đó. Giới thiệu sơ về app thì khi tải về mình nghĩ mọi người nên tạo Metamoji ID để có thể đồng bộ hóa những bài nốt được ghi trên các thiết bị khác nhau. Nhưng mình thì mình có điện thoại và máy tính, cả hai thiết bị đều có ưu và nhược điểm khác nhau nên tốt nhất là nên sử dụng cả hai nha. Mình sử dụng font chữ viết tay của mình, lúc tạo ra thì chữ hơi nhỏ nên text size của mình sẽ là 15 và border style khoảng cách dòng sẽ là 1. Để khi gọi text và xuống hàng chữ sẽ nằm gọn cho một orange. Mình tạo font chữ bằng template của Calligrapher. Mình cũng tận dụng app này để viết chữ luôn, mọi người cũng có thể tham khảo những nguồn khác về cách tự tạo font chữ cho riêng mình nha. Nếu không tạo được thì cũng không sao vì ở trong ứng dụng cũng có sẵn những font chữ như ở trên Word và ở trên mạng cũng có khá nhiều font chữ hỗ trợ gọi tiếng Việt rất đẹp. Không tạo được highlight cùng màu trên máy tính nên mình hay copy sẵn và khi cần chỉ việc Ctrl V để paste ra thôi. Tụi mình chỉ việc nghe giảng và viết bài thôi. Mình thì thường sẽ nghe các bài giảng trực tuyến có sẵn ở trên YouTube, chia làm 2 tab để mà vừa xem vừa viết bài. Lý do mình sử dụng app này là vì mình thích giao diện của app, cách sử dụng không quá khó, có thể đồng bộ hóa trên các thiết bị cùng một ID. Nên nhìn chung sau 2 năm qua mình rất hài lòng.
Chỉ có việc là khi gõ text chia ra làm 2 cột thì chữ nó sẽ bị tách ra và xuống hàng, khiến mình không kiểm soát được. Nên mỗi lần chữ mà tự tách ra thì mình sẽ nhấn Enter để cho xuống hàng luôn. Mình sẽ viết một lượt và sau cùng mới highlight những phần quan trọng. Ứng dụng cũng có bold, italic, underline và cũng như là try through để mọi người có thể làm nổi bật chữ nè. Chẳng hạn như mình sẽ dùng phần in đậm và gạch chân cho những ý phụ ABC, viết nghiêng cho những dẫn chứng hay thơ và gạch ngang những mục đã hoàn thành sau khi viết to-do list. Mình mong rằng video này đã giải đáp được phần nào thắc mắc của mọi người về cách mà mình đã tạo ra được những bài digital note. Mọi người có thể ứng dụng để ghi chép trong những bài giảng tự học, bài giảng online cũng như là sử dụng trong năm học sắp tới nha. Sau khi viết xong tụi mình có thể in trực tiếp từ app hay gửi dưới dạng PDF qua điện thoại. Nếu dùng phông chữ của riêng bạn giống mình thì mình nghĩ mọi người nên lưu lại dưới dạng hình ảnh và sau đó là in ra từ hình ảnh đó. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này và hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau.